Chào mừng cả nhà quay lại kênh của Hà. Vợ chồng bán thịt nhà kia phát hiện ra món thịt tươi ngon đặc biệt khiến họ trở nên nhanh chóng giàu có. Thịt hết rồi mà khách cứ sống chết đòi ăn cho bằng được. Thế là từ chỗ vô tình giết người, họ đã nhấn nút biến hình thành những kẻ đi săn máu lạnh. Trong phần đầu của bộ phim, chúng ta thấy một cửa hàng bán thịt bị tấn công bởi những người được gọi là người ăn chay. Người ăn chay thường là những người không ăn thịt hoặc bất cứ thứ gì làm từ thịt động vật. Họ tấn công những người bán thịt vì họ tin rằng những người này làm tổn thương đến những con vật yếu đuối. Cửa hàng của vợ chồng Vanh Sang đang ở trong tình trạng tồi tệ nhất do anh ta đã đấm một trong những người đàn ông phản đối ăn thịt. Tuy nhiên, hai vợ chồng người bạn của Vanh Sang cũng là dân bán thịt nhưng lại đang ăn nên làm ra. Công việc kinh doanh của bọn họ đang tiến triển rất tốt. Họ đã kiếm được một số tiền không nhỏ từ cửa hàng của mình. Vợ chồng Mark liên tục khoe khoang về cuộc sống xa hoa, tiền bạc rủng rỉnh do công việc mang lại, khiến Vanh Sang cảm thấy cực kỳ tồi tệ. Vanh Sang nhìn thấy người thanh niên hôm qua đến phá rối cửa hàng của mình, vẫn còn cay cú chuyện hôm qua, nay lại ghét cay ghét đắng khi thấy bạn mình sống sung túc giàu có, còn mình thì làm ăn đã khó khăn lại còn bị đám người này đến phá hoại. Một phút bốc đồng, Vanh Sang đánh lái điệu nghệ leo hẳn lên chiếc xe đạp của cậu bé kia. Một vụ va chạm có chủ ý đã diễn ra. Vanh Sang chỉ nghĩ là làm cho nó phát cho nó trừ ra, ai ngờ một mạng người đã đăng xuất khỏi trái đất. Vợ của Vanh Sang khuyên chồng bình tĩnh khi anh định đầu thú với cảnh sát. Cô ấy bảo chồng mang thanh niên ăn chay đi chôn giấu. Anh biết đó, vụ tai nạn không phải lỗi của chúng ta, anh hãy tin mọi việc là như thế. Vanh Sang không đồng ý và lo lắng rằng cảnh sát sẽ phát hiện ra bí mật của anh. Thế thì anh càng nặng tội. Hai vợ chồng mang xác cậu bé trở về nhà. Ban đầu anh định tìm nơi nào đó để giấu đi, nhưng sau đó anh vô tình để rớt một ít thịt ra nhà khiến con chó hiếu kỳ. Nó chạy đến và bắt đầu nham nhi thứ thịt đó một cách khoái trá. Vanh Sang bị kích thích và ném thêm một cái tai nữa cho chú chó. Anh ngạc nhiên và tò mò khi thấy con chó ăn rất vui vẻ. Vì quá muộn nên họ đã đi ngủ sớm. Khách hàng của Vanh Sang khen thịt ngon vào ngày hôm sau khi gặp anh ở cửa hàng. Tuy nhiên, anh nhận thấy rằng ai đó đã mua nhầm thịt người từ vợ anh. Vanh Sang vô cùng sợ hãi khi phát hiện ra điều này. Chưa kịp nói với vợ thì cô nàng đã thử một miếng và cũng tấm tắc khen ngon. Khi nghe chồng nói rõ nguồn gốc của thứ thịt kia, bà vợ thấy như có bão táp trong lòng. Nhiều khách hàng đã đến mua loại thịt này dù là cảnh sát cũng không thể nhận ra đó là thịt người. Lần lượt món thịt này đã trở nên nổi tiếng khiến khách đến cửa hàng đông như hội. Bằng cách này, hai vợ chồng Vanh Sang vừa thu được một món tiền khổng lồ một cách nhanh chóng, lại che giấu được tội ác mình vừa làm hôm qua. Ngày hôm sau, cô con gái dẫn một người bạn về nhà mình. Tuy nhiên, người bạn là một người ăn chay và không chịu ăn bất kỳ thức ăn nào. Khi người bạn từ chối ăn bất cứ thứ gì, vợ của Vanh Sang đã đưa cho anh ta một ít rượu. Anh từ chối lời đề nghị vì rượu không phải là đồ chay. Thậm chí, anh ta không ăn bánh ngọt vì cho rằng trong bánh có trứng. Vanh Sang ngày càng coi thường những người không ăn thịt. Ông tức giận vì con gái ông cũng bắt đầu muốn ăn chay cùng lũ bạn. Nhà bán thịt mà ăn chay hết thế này có mại à? Vanh Sang nghĩ mà tức anh ách cái bụng. Vợ của Vanh Sang thuyết phục anh ta bắt đầu đi săn. Cô ấy khuyên ông chồng hói nên mở rộng kinh doanh, vì vậy chúng ta cần nguyên liệu đặc biệt này nhiều hơn. Vanh Sang nghe theo lời đề nghị của vợ và bắt đầu đi săn. Tuy nhiên, khi anh hói tấn công một người đàn ông không ăn thịt ở một khách sạn chuyên dành cho những người ăn chay, anh ta lại trùng tay. Hai vợ chồng bùn rủn tay chân bỏ chạy khỏi khách sạn. Hôm sau, hai vợ chồng Vanh Sang nảy ra một kế hoạch, bọn họ trà trộn vào những người ăn chay, giả vờ mình là những người theo trường phái tự nhiên, yêu thương động vật. Họ tiếp cận một cậu bé, đang định ra tay thì nhóm bạn của cậu kéo đến. Bọn họ định phá hoại cơ sở làm ăn của một người bán thịt, nhét vào tay mọi người chìa khóa của cửa hàng. Sau khi hóa trang thành đầu heo, mặt lợn cả bọn xông đến cửa hàng thịt của anh bạn Vanh Sang, Mark để tàn phá. Đang có thù riêng, Vanh Sang đập còn hăng hơn cả những người ăn chay kia. Mark không hề hay biết gì hành động của anh bạn thân, mà thân ai nấy lo này. Anh gọi điện báo cảnh sát và kể lại câu chuyện cho vợ chồng Vanh Sang nghe. Hai vợ chồng lại tranh cãi nhau vì quá bế tắc, không thể tìm thêm được món thịt họ cần. Bỗng một anh phục vụ tươi như bông bưởi bước đến, nghe cách nói chuyện của anh ta, vợ của Vanh Sang nhận ra đó là một người ăn chay. Cô ỏng ẹo với anh ta rồi hẹn cho anh mượn cái lò hư hỏng lâu năm của mình. Khi đến nơi hẹn, cô vợ khiến anh ta ăn cháo lưỡi rồi cắn đứt luôn cái lưỡi của anh chàng. Xong đâu đấy, cô bước ra khỏi phòng gọi cho anh chồng hói đến hốt ổ. Đã có hàng, anh vào xử lý đi. Hàng ngon mà lại còn muốn tom tem vợ mình, anh hói xử anh chàng kia thẳng tay. Mỗi ngày, họ giết một đối tượng không ăn thịt theo cách mà họ từng làm. Sau đó, vợ chồng tham lam ác ôn băm dao tanh tách trên thớt. Tiếng dao gõ thớt càng nhiều thì cửa hàng ngày càng đông khách. Bằng cách tăng giá thịt, với số tiền kiếm được, họ dần cảm thấy hứng thú với công việc mình đang làm. Một ngày nọ, họ đi săn mồi như mọi khi, một người ăn chay. Lần này họ gặp một dân chơi. Cậu bé linh tính mối đe dọa từ hai vợ chồng bán thịt hắc ám này nên tìm cách bỏ trốn, nhưng kết cục vì ăn quá nhiều đậu hũ thôi. Anh chàng béo này tăng cân vô tội vạ và ngã chồng vó trên mặt đất. Kết cục là vào nồi của gia đình Vanh Sang. Ngày hôm sau, những kẻ ăn thịt người đến nhà Mark. Họ mang theo món thịt đặc biệt của cửa hàng mình.
Mark và vợ đã vô cùng ngạc nhiên trước hương vị thơm ngon của nó. Thế giới xoay trục, vợ chồng Vanh Sang lúc này lại thao thao về thành công của họ khiến vợ chồng kia nóng máy. Trong khi Mark và vợ đang ăn một ít thịt, họ tìm thấy một thiết bị nhỏ bên trong miếng thịt. Nghe Mark chê hàng của mình không sạch sẽ, hai cặp vợ chồng bắt đầu cãi nhau và dẫn đến một cuộc xô xát lớn. Trong cuộc chiến, Vanh Sang đã gỡ tai của Mark ra, sau đó bắt đầu nhai nó. Vanh Sang nhai thịt trước mặt vợ chồng Mark. Mặc dù rất kinh ngạc với những gì họ nhìn thấy, họ vẫn tiếp tục khuyến khích anh ta ăn. Tuy nhiên, thay vào đó, Vanh Sang chọn cách nhổ thịt để tránh bị nghi ngờ. Vanh Sang và vợ đến thăm một hội chợ vào một ngày, nơi chỉ những người không ăn thịt mới được phép tham dự. Khi đang tìm kiếm một số món ăn ngon tại hội chợ, Vanh Sang bất ngờ bị một cô gái trẻ dụ dỗ. Anh cảm thấy thôi thúc muốn có cô sau khi nhìn thấy cô ở hội chợ. Sau đó, anh phát hiện ra con gái của họ và bạn của cô ấy đang ở đây. Con gái Vanh Sang vô cùng ngạc nhiên, tại sao bố mẹ bạn lại có mặt tại sự kiện này? Hai sát thủ đầu mưng mủ đành phải ra về tay không vì không muốn con gái biết việc tồi tệ mình làm. Tối đó, họ tìm được một cô gái khỏe mạnh. Trong khi Vanh Sang mang xác cô gái đi, một cảnh sát đã thẩm vấn họ. Viên sĩ quan nói với Vanh Sang rằng đã có nhiều trường hợp người mất tích gần đây. Đang có biến, mà con chó còn đổ thêm dầu vào lửa, nó nắm lấy cánh tay của cô gái. Vanh Sang nghĩ rằng mọi việc đã bại lộ và anh sẽ kết thúc cuộc đời mình trong tù. Nỗi sợ khiến não anh hoạt động gấp đôi và giúp Vanh Sang nghĩ ra cách để đánh lạc hướng anh cảnh sát. Tối đó, Vanh Sang nói với vợ rằng anh ấy không thể tiếp tục việc mua bán tàn bạo này nữa. Vợ anh hiểu những gì anh đang nói và thuyết phục anh tiếp tục kiếm tiền cho cô ấy. Lúc này, anh bạn trai của cô con gái đến để xin lỗi vì lỡ lời ở hội chợ. Vợ của Vanh Sang bắt đầu tán tỉnh anh ta để gài bẫy cậu ta. Nhìn vợ, Vanh Sang biết bà chằn này lại sắp nổi máu điên rồi. Anh xui cậu thanh niên cùng con gái ra khỏi nhà mình. Vanh Sang nói với khách hàng vào ngày hôm sau rằng cửa hàng của anh ấy không bán loại thịt đó nữa. Bây giờ không có, tương lai cũng không có. Khách hàng ăn quen bén mùi, họ giận dữ khi nghe thông tin này và bỏ đi mà không mua gì cả. Vợ của Vanh Sang nói với anh rằng lý do duy nhất khiến họ phải trải qua những ngày tháng khủng khiếp như trước đây là vì đứa con gái của họ. Vanh Sang giận dữ bỏ đi sau khi nghe điều này. Vợ của Vanh Sang bị bắt cóc bởi những kẻ tôn sùng ăn chay ngay sau khi Vanh Sang rời đi. Vanh Sang nhận thấy một chiếc xe săn mồi bên ngoài nhà của mình khi anh trở lại. Anh nhận ra điều gì đó khủng khiếp đang diễn ra bên trong ngôi nhà. Ngay khi những người ăn chay chuẩn bị giết vợ của Vanh Sang đến và tấn công họ bằng một con dao sắc nhọn. Trong trận chiến, Vanh Sang bị thương, vợ anh tự giải thoát cho mình, và cô giết người cuối cùng còn sót lại. Vì có quá nhiều người bị mất tích, cảnh sát đã ráo riết vào cuộc và họ đã bắt được vợ chồng hàng thịt Vanh Sang. Thật ra, Mark đã nghi ngờ anh bạn Vanh Sang từ sau sự kiện nhai tai ở nhà mình và âm thầm báo tin cho cảnh sát. Cuối cùng, vợ chồng hàng thịt tham lam cũng lãnh nhận hậu quả cho việc làm xấu xa của mình. Cả nhà hãy like và đăng ký cho kênh của Hà nha. Chỉ mất ít phút của các bạn nhưng điều này là cực kỳ có ý nghĩa với Hà. Cảm ơn cả nhà và mến chào tạm biệt.